The last couple of nights we've been talking about the YongHua brought from China to the U.S. So now it's truly American Chan here that we have. Nói về cái thiền tông của Tàu với của xứ Mỹ này. Tàu là từ Ấn Độ qua, do ngài Bồ Đề Đạt Ma đem qua, và Mỹ là do ngài Tiến Hóa đem từ bên Tàu qua bên xứ Mỹ này. And they all carry the same characteristics, but the bearers are different. Mặc dù người thì người đem qua thì khác, nhưng để nó cùng một cái thiền khác. Master Bodhidharma only brought the Chan school, the Chan technique to China. Ngài Bồ Đề Đạt Ma đó thì chỉ đem cái kỹ thuật thiền qua xứ Tàu. Whereas my late master, Master YongHua, brought both the teachings and the Chan technique, the Chan school over here as well. Ngài Tiến Hóa thì ngược lại, ngài vừa đem cái giáo lý, đồng thời đem cái thiền tông của người Hoa qua xứ Mỹ này. So those are two great men that in the history of mankind that we should be grateful to. Hai cái người vĩ nhân này mình phải biết ơn. Họ đã đem cái sự cống hiến họ rất là lớn lao cho cái nhân loại này. All right. And just for your reference, Master YongHua brought the teachings and it was translated into English. They did a very good job at the DRBA. Ngài Tiến Hóa đó, ngài đem cái giáo lý qua đây và được dịch ra tiếng Anh rất là giỏi, do cái hệ thống của ngài sáng lập ra. It's an outstanding job they did. Họ làm rất là giỏi. You need to give credit where credit is due. Họ giỏi thì mình phải công nhận cái chuyện đó. They by far, if you look for Mahayana texts, they are the best. Nếu quý vị tìm in English, nếu quý vị tìm những cái kinh điển về tiếng Anh đó, thì về Đại thừa đó, thì bên Vạn Mường Thanh hệ thống họ là cái nguồn gốc là tốt nhất. Although I hope that if I live to be long enough, để trong tương lai nếu mà thầy sống già đủ, I might correct some of their mistakes a little bit. Thầy sẽ sửa mấy cái trật của họ. Because at the but overall, it's an excellent. Maybe when I said in my life, if I live to be over 100 years, I might spend some time correcting some of their profound mistakes they made in all the translations. Tương lai hy vọng nếu mà thầy sống hơn 100 tuổi đó, thầy sẽ bỏ thời giờ ra. I'll be doing just sitting here all day and correcting mistakes. Thầy ngồi sửa cái bản dịch ta trật lại, chỗ trật thôi. Okay, only the erroneous areas. Probably need to require some support staff as well. Nó chắc cần người học giả, lots of scholars to verify, the proper translation. Anyway, that's in the future project. Trong tương lai, mình nói chuyện cho vui thôi. Okay, but most likely I won't live to be 100 years old. Chắc chắn là không tới 100 tuổi đâu. Okay. Which is wishful thinking anyway. But so my master transmitted the teachings into from Chinese and oversaw the translation to English. Ngài Tiến Hóa, ngài đem cái giáo lý qua và cho họ dịch cái thông dịch ra tiếng Anh, dịch rất là hay. He also transmitted the
the Chan school cũng truyền cái thiền tông. Because in Mahayana you need both. Cái thiền tông mình phải cần hai bên. You need both the theory and the actual practice in order to comprehend the theory. Phật giáo mình cần hai phần, một phần là lý thuyết, một phần là cái phương pháp, cái việc cần dùng công để mình hiểu được cái giáo lý. Because the Buddhist principles cannot be simply understood by your intellect. Tại vì cái giáo lý Phật giáo mình không thể nào hiểu được bằng cái lý trí của quý vị. It must be penetrated. Nó phải được. It goes beyond your intelligence. Nó quá cái mức thông minh của quý vị. Because when you look at intelligent people, quý vị thấy những người thông minh, compared to the wise people, wisdom is the key word in Buddhism. Phật giáo mình thì chú trọng cái trí huệ chứ không phải là cái thông minh. Smart is that you are able to comprehend with your brains. Thông minh là quý vị tự hiểu được cái ý mình. Whereas wisdom is you're able to understand without even thinking, without even looking. Okay? Cái trí huệ là quý vị có thể biết mà không cần nhìn, không cần thấy, không cần hiểu. You just know. Just know the facts, you know the truth, you know the true nature of things. Chứ hề thấy giúp quý vị thấy được cái sự thật của mọi vạn vật. And that comes through the Chan practice. It cannot come through the study of the theories. Cái trí huệ đó nó không chỉ được mở ra nhờ quý vị tu luyện, nhưng không thể nào nhờ mà đọc sách được. It's not possible to open your wisdom by studying. It's not possible. Cái trí huệ quý vị không thể nào mà học mà phát được. So you can be reading books and you're blue in the face. You will not be able to have your wisdom. Quý vị đọc sách đó, bao nhiêu cũng vậy thôi. Okay? It takes sitting down and meditate. Phải ngồi xuống thiền. Okay? Go through the grinds. Phải qua những cái khó khăn đó. Okay? And that's when you're able to open your wisdom. Lúc đó mới có cơ hội mở được cái trí huệ mình thôi. That's the only way. There's no other way. Không cách nào khác hết. I know of. That the patriarch transmitted. Thì mấy tổ sư truyền như vậy thôi. So that's why even though all the scriptures are available, all the texts are available, okay, but the people who understand them are very few and far in between. Mặc dù sách thì ai cũng biết nhiều, thì cái người mà thực sự mà hiểu cái sách đó, kinh điển đó, rất là ít. Okay? Because these people who understand truly have wisdom must go through the Chan training in order to really penetrate beyond the meaning of the words. Tại vì cái vị phải cần cái thiền, công phu thiền, cái vị mới thể vượt qua được cái bức tường của cái chữ. Because let's face it, your words, the languages actually represent barriers to your comprehension. Tại vì cái ngôn ngữ, cái chữ nghĩa, thiệt sự nó là một cái bức tường, nó cản trở lại cái sự hiểu biết của quý vị. Any questions? So that's why my master, late Venerable YongHua, transmitted the Chan school to this country to help us understand, to help us develop the wisdom, to have the depth of understanding. Ngài Điên Hóa mới truyền cái thiền tông qua cái xứ này để mà cho chúng ta có cơ hội thâm nhập được cái kinh tạng của cái đại thừa này. All right? Questions? So, what is this school? What is this meditation, Chan meditation school we've been talking about? What are its characteristics? Cái thiền tông này nó có cái đặc điểm là gì? Whether it's from India, whether it's in China, whether it's in America,
they all have the same four characteristics. Cái thiền tông này bên Ấn Độ, thiền tông bên Tàu, thiền tông xứ Mỹ này, nó cùng bốn cái đặc điểm. Number one, ngoại trao biệt truyền,教外别传. I keep on saying 外教 because I like the externalists. 教外别传, okay. giáo ngoại biệt truyền. It's transmitted outside of the teachings. Meaning that if you look into all the scriptures, you will not be able to find it. If you look for something written down, you will not be able to find it. Okay. Giáo ngoại biệt truyền nghĩa là sao? Là nếu cái vị tìm ở trong cái kinh tạng mình sẽ tìm ra. Okay. Cái vị tìm trong cái chỗ trên sách thì sẽ không thấy được. You will not be able to find it. It's not in a written form. Nó không thể nào ghi chép xuống được. It's not meant to be written down. Không thể ghi chép được. Alright? That's why 教外别传, nó là nó ngoài, it's beyond, it's outside of the body of knowledge. As mankind is so proud of saying, this is human knowledge, is way outside of it. Thành cái nhân loại mình rất là tự hào nói là cái nhân loại chúng ta có cái hiểu biết này đấy gì? Tất cả hiểu biết nhân loại đó, thì cái thiền tông nó ngoài cái đó luôn nữa. All the human knowledge, store knowledge, the Chan knowledge here is way beyond that. It's outside of that. It cannot be recorded. Không thể nào biên xuống ghi chép xuống được. Okay? It's biệt truyền, special transmission, meaning that the teacher says, this is a secret. Bí mật ở đây này con. And only you get it. No one else does. If I repeat the same thing to her, she can't get it. Cái biệt truyền này có nghĩa là chỉ dạy cho người này hiểu được, người này mới đắc hội được. Cái gì đó? What's the word for that? Lĩnh hội được. Còn nói người thứ nhì đó, người ta lĩnh hội không được. You give it to the master says, I transmit it to you because only you can understand it. And if the third person stands there and let's say the FBI, như NSA, chính phủ nghe lén mình, they record it. And they look all through the code translations throughout the time. They don't get it, cannot break through. Có cách nào mà hiểu được hết đó. Okay? That's why it's called special transmission. We want a big dream như vậy đó. Because it's only for you. Because if you want to understand, we want to know these most profound secrets in the universe. Okay. This is how you do it. Thành cái ông thầy đó nói đó, nếu như con muốn biết cái bí mật mà tối cao nhất ở trong vũ trụ này là cái gì đó, con phải làm như vậy. Do this. Only you. If you tell your wife, she'll divorce you. Okay? That's why it's called 教外别传. Đó gọi là giáo ngoại biệt truyền, ý nghĩa là vậy đó. For years only. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? That's the first thing. It's a secret teaching. Cái này là cái bí mật. It's the highest level secret. Cái này là cái bí mật mà cao nhất in human knowledge. Trong cái sự cái hiểu biết của nhân loại mình. Cái này là cái bí mật mà cao nhất, không ai có được. It's not. It cannot be recorded. Nó không thể nào thấu được. Yes. Can the Mother Advisor give instruction
What? Is it possible the teacher gives the instruction or transmission now and then the student pop later? Oh yeah. Yeah. Oh yeah. That's why sometimes it comes across in something so simple and no one gets it except for that person. It's very fascinating. It's not like it's a special code or anything where only Alung gets it. Okay. Yeah. Yeah, I know. We know you there, Alung. Okay. Yeah. Oh no! Picking on me. They're picking on you. There's so many adults picking on you. So it's funny. Sometimes it's like the transmission is like a sentence in front of everyone, and just only Mahakashyapa, the Buddha, he lifted a flower and didn't say a thing in front of thousands of people, and only Venerable Mahakashyapa, one of his disciples, one of the oldest, he said, "Wow, it's so cool." And only he got it. You see? Thành cái bí mật nó hay lắm, quý vị đừng tưởng cái này là một cái mật mã gì không. Nhưng cái đây là cái cách dạy mà chỉ như lúc mà Đức Phật mà cầm cái nắm cái cành hoa lên vậy, mà tất cả trong đại chúng như vậy, có một mình Mahakayip lĩnh hội được cái ý Phật đang truyền là mình là cái gì rồi. Alright, it's such a cool thing. It is if you are seeking knowledge, you're seeking this treasure of knowledge of mankind, I assure you this is the highest level of knowledge, highest level. Thành những cái người mà thích tìm hiểu đó, muốn thích cái hiểu biết đó, cái trí thức đó, thì cái này là cái trí thức mà nó cao nhất mà quý vị có thể có được. Alright, it's because it's giáo外别传, tại vì nó được truyền ở ngoài cái giáo lý. Those you don't know, who do not know about Buddhism, Buddhism is the Buddha explained in very great details about the cosmos. Okay. Thành cái Phật giáo mấy người mà không biết đó, Phật giáo Đức Phật giảng rất tường tận những tất cả về cái pháp giới này Ngài giảng hết rồi. You don't believe me? How is it possible? How can you possibly describe everything about this universe? Con người hỏi với thầy, you have the right to ask me that. I will slap you. You dare ask me that. Con người có hỏi thầy, tại sao nó có thể mô tả hết tất cả? Because it takes forever. There's not enough cloud space from Google Drive and Azure and what is it? Amazon Cloud Services, Web Services. Quý vị biết nếu mình mô tả hết tất cả những cái vạn vật trên vũ trụ này đó, thì thầy cam đoan cái gì đó, tất cả hệ thống điện não trên cái thế gian này không đủ để mà chứa nó. It's not enough space. He's described it already. Yeah, don't worry. These poor Buddhists, they're so naive. They're just gullible. They eat up everything I tell them. It's okay. It's okay to doubt. Yes? How is it possible? Where is it? Where is the store? No, no. It is in where? The Dragon Palace. Dragon Palace. Go down to the Dragon Palace. Okay. It has a store of the Dharma Sutra, which has all descriptions of all the universe. Cái Long Cung đó, nó có cái bộ kinh Hoa Nghiêm đó, mô tả hết tất cả cái pháp tướng trong cái vũ trụ này, trong pháp giới này. Dragon Palace. Yeah, I don't know. It's okay. Just, it's not available to Mexican people. You cannot go to Japan and hope to find it. Even the Japanese can't find it. Long Cung, Long Vương mới có, mình cũng có. All right? Yes? I heard they're building a branch in Lisbon, Portugal, but
They're still picking a side. Just kidding. All right. The description is there, but we don't reveal it to you, the human realm, because it only confuses you. Okay, you won't have enough time to read through it, and that's a problem. You scholars, the scholars, oh my God, I'm going to spend my entire life reading this. It's still not enough. Cái vị biết bỏ cuộc đời mà đọc cái bộ đó không, đọc không kịp nữa. It's not enough time. Okay, and then try to translate into Espanol. It's not possible. Okay, so that's why we are very compassionate. The Buddha is very compassionate. He says, no, it's okay. We're not going to bring it out here and confuse them. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không?教外别传. So he says, it's beyond what I told you. I can explain to you, and I'm going to tell you a special secret on how you can open your wisdom. Okay. Thì cái thiền tông mình đó, là nói là có cái bí mật, cái phương pháp bí mật để dạy quý vị cái cách để mà mở trí huệ mình. It's a secret that must be taught to you, that be transmitted to you. Bí mật phải được truyền cho quý vị mới được. You cannot steal it, ăn cắp không được. You cannot copy it, bắt chước không được. It's only biệt truyền thôi, for the individual, each person. All right? Questions? Yes. Who has access to the Dragon Palace? Who has access to Dragon Palace? Dragons, obviously. Okay. Question: Who has access? Ai có thể tới được là cung Long cung? Thì nói là đương nhiên rồng. Okay. The dragons who have special tag, ID tag. Yeah, like just like Dr. No, that movie. Okay. So and the Bodhisattvas have access to the Bồ Tát cũng tới Long cung được nữa. Okay, because what happened is the dragons are subservient to the Bodhisattvas, and they don't necessarily admire the arhats, but they really respect the Bodhisattvas. That's why the Bodhisattvas can come and go as they please. Bồ Tát lui tới Long cung Tịnh Bờ, muốn đi, muốn tới thì tới. Okay, at any time, open 24 hours a day, all year round, including New Year's Eve. All right. Any other question? Quảng Master Shinhua disciple, the famous one, only Shinhua disciple who's got lost her ways. That's what she found. She ended up being here in Lu Mountain Temple. Người đệ tử duy nhất Ngài Tiêu Hóa mà bụi nhiên lạc đường phải tới đây. For several years now, biết bao nhiêu năm rồi. Trí huệ có cái trình độ nó khác nhau, đều cùng một cái trình độ thì nó giống nhau. Trí huệ từng cái tầng lớp. So wisdom, are they different levels? Yes, they're different levels of wisdom. Okay, but at the same level, it's the same. Cái cùng một cái trình độ thì họ giống nhau. Okay, họ biết được. Okay. All right. Any other questions? Yes. Master, since we were talking about the translation not being accurate, then does being whatever information we can get sometimes from other sources might be deviant information, but not necessarily deviant information?
I think what your concern is, what about accuracy? Accuracy, the level of translation that they produce at my master's temples are good enough up to Master Xu Yun's level. But beyond that, it's inaccurate. That's why. That's why it's okay for now, for you, your generation. But for future generations, it's not enough. Câu hỏi là cái sự trình độ trí tuệ nó khác nhau, rồi nó liên hệ gì với mình? Chỗ là cái bảng tiếng Anh đó, nó đủ cái trình độ để tới khá cao, tới cao hơn thì không có, thành ra phải cần sửa lại. Okay. Yes. The Great Compassion Mantra that we have here at Temple has different pinyin than the Great Compassion Mantra that Master Shenhua Temple produced. And for the English tongue, it makes you say a slightly different sound. Yeah. What's the difference? I used to complain to Heng Shi about it. I spent 5 weeks memorizing Shrangama mantra. Question is, how come their mantras have different versions, they're not exactly the same? Câu hỏi là sao mấy cái thần chú đó, nó khác nhau. Nhất cái chùa mình cái thần chú gì nó khác thần chú bên Bà Phật Thành. Thầy nói là lúc trước thầy than phiền với thầy Ngài Hằng Thật, thầy nói là thầy bỏ 5 tuần để học cái chú Lăng Nghiêm. I spent 5 weeks memorizing a Shrangama mantra and was very proud of it. Okay. Thầy bỏ 5 tuần học được cái chú Lăng Nghiêm, thầy mừng dễ sợ lắm. I can memorize word for word, đọc nó từng chữ như vậy. So if you correct one word, it throws me out completely. Nếu như mà một chữ mà sửa mà nó xê xích một cái là thầy lạc đường, I wouldn't know what the next character would be. Thầy không thể nhớ được. Okay. Yeah. So I asked Heng Shi. I said, how is it possible? You guys, give us different texts of Shrangama mantra. How is it possible? This is one of the most important mantras in Buddhism. Để mới hỏi Hằng Thật á, hỏi cọc tại sao quý vị mà cái đây là cái thần chú mà quan trọng nhất của Phật giáo, tại sao quý vị có thể có cái bản khác nhau vậy được? You know what he said? Look at me. He gave me a real dirty look. He didn't say anything. Ông Hằng Thật biết trả lời sao? Ông khen thầy, ông nhìn chứ. Xong quay bỏ đi. I never dare complain anymore. Không dám làm việc nữa. So đó là sao bây giờ? Thầy, I'm giving him a dirty look. That's the official line. Ai than phiền mình cứ kênh người ta. Okay. So what's the deal? It doesn't matter. Don't worry. I don't care what the DRB says. I memorize my version. I don't care what they say. Thầy chỉ học thuộc cái bản của thầy thôi, thầy không biết nó làm gì. Okay. Okay. What's the big deal? Tại sao như vậy? It doesn't matter because it's a transliteration. They're always off a little bit. Okay. Cái âm thanh thôi, chứ không phải là cái chữ chính. Thành ra cái âm thanh nó dịch nó lệch một tí không sao ấy. It doesn't matter if the sound is slightly off. It doesn't matter. I know to this point I still don't pronounce it right, but I don't care. Yeah, bây giờ tới giờ thầy nhớ vẫn không vẫn thuộc trật như thường để kể không sao. Yes. So the clip for the Shrangama mantra sound completely different. Yeah, it works. It works. Don't worry. It's the same thing. Okay. You could say, how come the Vietnamese different? How come the translate different, the Chinese different, even Chinese, even close to Sanskrit? How can you call it transliteration? What kind of nonsense is that? And wait until you read the Tibetan version. The Portuguese version. The Portuguese version. Oh please. Okay. So
So don't worry. So the answer is don't worry about it. Đừng có lo. It doesn't matter. You want to memorize whatever version you want to memorize, it's okay. Muốn học cái bản nào cũng được hết. It doesn't matter. Seriously. Okay. Yes. So, how do you know when you're saying not? Because that seems like that's one of the most fundamental sounds to say. Because if I remember correctly, it makes everyone put their hands together in reverence. Yeah, it refers to the Sanskrit character called nan, which is yeah, and you contemplate that, it scares the heck out of the ghosts and spirits. Okay, how do you say that? Just say nan. What else do you want? Sometimes you call it nan, sometimes you call it an. Doesn't matter. Doesn't matter. Sometimes the Tibetan call it and the Hindus call it. We don't care. Okay, it's, you know, the Sanskrit character is still the same. It's just. You know. So if it's NA or NAN, it doesn't matter. It doesn't matter. Doesn't matter. Don't be obsessed about it. We all don't know what the heck it means. So, okay, only you ghosts understand. So we don't care. Okay, cái chữ như cái nam, này nọ, mani padme hum, mấy đồ đó mình chữ âm thanh nó khác một tí đều không sao, đừng có sợ. Alright, so this is why Chao Wai Biệt Truyền, cái này là giáo ngoại biệt truyền. Bù li文字, không bất lập văn tự. That's it. I tried to explain it because I was forced to explain it in 5 minutes the last 3 things last night, and I got back and I realized I didn't do a good job explaining it. I was very deficient. Tối hôm qua người ta ép thầy bắt thầy giảng cái phần còn lại, 3 câu còn lại với 5 phút, thầy giảng 5 phút mới biết là giảng 5 phút không kịp. I fell short. So bù li文字, bất lập văn tự. Not establishing any special words or characters or languages or jargon. Okay, không có cái danh từ gì đặc biệt hết đó. Okay, why is that? Tại sao vậy? This is characteristics of Chan. Cái này là một cái đặc tính của cái thiền tông mình. Okay, that is the scholars. They a lot of people like to read up on the Chan books. Có những người muốn đọc những sách thiền, nghiên cứu về thiền, nghiên cứu về những sách thiền. If they do that, they will not be able to understand Chan. Những người mà đọc sách thiền đó không thể nào hiểu thiền được. Okay. So when I first started, a lot of Vietnamese would come to our temple and ask me a question. Master, you're teaching meditation. What does this Chan term means? Hồi đó lúc thầy bắt đầu dạy thiền, ông trường bắt thầy dạy thiền đó. Vậy gặp mấy người Việt Nam mới chuyên mua một sách và hỏi thầy, bạch thầy, cái danh từ thiền này nghĩa là gì? And I didn't know what they said. What? I don't even know what you're talking about. Thầy không hiểu gì hết. Okay. And so it doesn't matter because your wisdom is not dependent on your comprehension of these jargons. Thành ra cái việc không cần biết những cái sách đó, không cần đọc sách luôn nữa. Tại vì những cái ngôn ngữ đó nó không có cần thiết để quý vị mở trí huệ cho quý vị. Alright. It comes to mind a story of a great Chan Master. Khi nói về cái bất lập văn tự có câu chuyện rất là nổi tiếng. Anyone heard of Master Chan Master Xiang Diễn? Có ai nghe ngài Hương Nghiêm thiền sư không? Xiang is the incense. Yen is adorn. Okay, incense and adornment. Hui Zhong, his other name is Hui Zhong, is wisdom and loyalty. Very, very famous story. If you want to, if you learn about Chan, this is the story people, often mention. Học về thiền ai cũng biết về cái chuyện này.
Okay, 香严慧中. The incense and the adornment, Chan Master, 香严, ngài hương nghiêm thiền sư. Xiang Yin was left home at a home life at an early age. Thành làm đi cạo đầu đó lúc còn trẻ. He is very smart and very quick-witted. Rất là thông minh và rất là lanh lợi. You know, smart and quick-witted. He's very fast with his tongue. Là thông minh là nhìn thấy được mà cái miệng lưỡi dễ sợ lắm. Okay, it's very rare combination for a monk. Some monks, most monks are dumb. Đại đa số những người xuất gia là dốt. Okay, they're not smart, không có thông minh. If they either smart, they're not quick-witted. Mà thông minh thì không thể nào mà lanh lợi được. Mà lanh lợi không thể nào thông minh được. Or they're quick-witted, but they're not smart. Okay, so it's very hard to find a monk who's both quick-witted and smart. Master Sangwook is shaking legs. Yeah, quick-witted and smart. Okay, and so he learned everything there is to learn about Buddhism with the purpose of becoming enlightened. Học tất cả những giáo lý Phật giáo để mà hiểu đạo, để đắc đạo. Okay. And he couldn't become enlightened. Đắc đạo không được. So he went to study Chan under WeiShan Chan Master. Thì nghiên cứu sách bao nhiêu cũng không có đắc đạo được. Thành phải tới học thiền với ngài Bách Trường Thiền sư. Okay? He had to go. He studied everything there is to study. Couldn't become enlightened. So he had to go study Chan. Đời xưa như vậy đó, người ta phải học cái kinh điển rồi xong phải tới học thiền để mà thâm nhập kinh điển, kinh tạng. Alright? So he studied under WeiShan for long time. Tới ngài Bát Trường tu rất là tinh tấn. He worked hard, làm việc cực khổ dễ sợ lắm. Okay? And he participated in many chanties. Rồi tu hành rất là tinh tấn, còn luyện biết bao nhiêu thiền thất rồi. It's countless chanties. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? And he still did not become enlightened. Mặc dù như vậy mà vẫn không đắc đạo được. Could not become enlightened. So after WeiShan died, khi Bách Trường Thiền sư chết, so Xiang Yin then went to study under WeiShan's pupil. Thì khi Bách Trường Thiền sư chết rồi đấy, thì ông Hương Nghiêm này mới tới học với đệ tử ngài Bách Trường. Guess who it is? Biết ai không? Jim. Who is it you think? Oh, I'm sorry, I looked at the wrong person. Yes. Who it is? Master Sangwook. Who do you think he studied? Who? Đoán thử. Take a guess. That's right. Study under WeiShan Master. Thầy bỏ qua học với ngài Quy Sơn Thiền sư. Because WeiShan is a disciple, direct descendant of WeiShan. Tại vì Quy Sơn là đệ tử mà đích truyền của ngài Bách Trường Thiền sư. Okay. So he studied in the WeiShan, and he's getting nowhere. Cái tu cũng không có đi tới đâu được tới đâu vậy đó. So I started becoming very unhappy. Bất bình dễ sợ lắm. So one day WeiShan called him in. Quy Sơn Thiền sư biết.
he let him become being pissed off for a long, long time. Quy Sơn Thiền Sư để ông nổi khùng thời gian thật lâu. Hoping he'll leave. Coi thử nó có bỏ đi là không. Okay? So he's pissed off for a long time. Xả lũng. He bitch, he complains. No one pays attention to me. No one pays attention to me. No one cares for me. You know, everyone is doing something else. Okay, so all this time, and he but you see, Yang Diện is very determined. Cái ông Hương Nghiêm mà rất là thành tâm nói, tôi nhất định chứ, I'm determined to become enlightened. Tôi nhất định phải giác ngộ. So he won't leave. Nhất định đi. He realized WeiShan is the best there is then. Quy Sơn Thiền Sư là hồi đó là đệ nhất rồi. Okay. And so one day WeiShan couldn't get rid of him. Ngày kia Quy Sơn Thiền Sư bực mình quá. Now WeiShan got afflicted. Quy Sơn Thiền Sư phiền não như sợ nó. Đuổi nó không đi. I tried to get rid of him, but he wouldn't leave. What to do? Làm sao bây giờ? So WeiShan called him in. Called him and said, I know you're very knowledgeable. Tôi biết ông biết nhiều lắm. Okay. Only want you to tell me one thing. Để tôi muốn á, ông nói cho tôi biết á, một chuyện thôi. One thing only. Okay? He says, what is your original face before you were born? Quy Sơn Thiền Sư kêu vào nói, tôi biết ông giỏi chứ sao, ông biết cái gì ông biết hết rồi. Tôi yêu cầu ông trả lời tôi một câu thôi đó. Nói tôi một chuyện thôi đó. Cái bổn lai diện mục trước khi mà cha mẹ ông sinh ra, cái mặt ông là sao? Tell me. What do you look like before you born? Mặt ông ra sao? Mặt cô ra sao? And Xiang Diện chưa bao giờ ai hỏi chuyện đó hết. No one ever asked him that. Not even BeiChan, not anyone else. Bách Trường chưa bao giờ hỏi chuyện đó. Quy Sơn Thiền Sư người đầu tiên mà dám hỏi cái câu chuyện này thôi, là cái mặt ông ra sao trước khi ông sinh ra. And Xiang Diện was flabbergasted. And he went through all his iCloud storage. Ông bật cái iPhone đó, ông quay. Oh my God. Kim ra, không thấy được. And so he said, just a minute. Ông nói đợi tí. Okay? He said, just a minute. He ran back to his room and checked Azure. Okay. Rồi xong rồi về phòng kiếm sách. He went through all his books. His room is like a whole library. Cái phòng ông á toàn là sách không à. Piles and piles upon piles and piles of books. Sách đầy hết, chỗ nào cũng sách hết. Okay. Hey, look. Kim. Couldn't find the answer. It's like Kung Fu Panda Master. Yeah, similar. Yeah, that's where they stole it from. This is true story, though. Oh, that's why it's funny. Yeah. This is a true story. This is the first time that this GongAn was ever asked, was created by WeiShan Master. Cái công án này là công án đầu tiên mà ngài Quy Sơn Thiền Sư tạo ra, nghe thưa quý vị. Ngoài thẳng cái ông kia đó, cái mặt mày ra sao trước khi mình sinh ra? What's your face? What do you look like before you were born? First time. This is one of the most famous GongAn in Buddhism. Đây là một trong những cái công án mà nổi tiếng nhất trong Phật giáo mình, là Quy Sơn Thiền Sư người đầu tiên xài đó. He's the first one. Our patriarch is the first one to use it.
Okay? So Xiang Yin look everywhere, he couldn't find anything. Thì ngài Hương Nghiêm mới kiếm tất cả cuốn sách mình kiếm ra. You know what he did? Làm gì? He got a can of kerosene. Okay? Lấy một cái thùng xăng. Okay? And goes around his room. Đổ xăng với cái kinh, đốt hết. He burned all his books. All of them. And cancel subscription to iCloud. And he was very offended. Giận dễ sợ. He's so offended. He says, he's so proud his entire life. There's nothing about Buddhism he doesn't know. Cả đời ông rất là hãnh diện. Là không có gì trong Phật giáo mình không biết hết. Đúng không? Nothing he didn't know. Cái gì mà cái ta hỏi gì không biết rồi. All he had to answer everything. Hỏi gì trả lời nấy, trả lời nấy. Khi thiền sư hỏi một câu thôi mà cứng họng. And yet this old monk asked him one question, couldn't answer. Okay. And so he burned all his books. Ngài Hương Nghiêm thiền sư mới đốt hết tất cả sách mình. Okay. Make a bonfire, burn all of it. Cháy từng tung. And this is a serious offense. Nhưng quý biết không? Đốt kinh tội nặng dễ sợ lắm. You know, you burn sutras. I don't recommend it, by the way. Okay. Okay. Đừng có bước trước ông này. Don't imitate him. You fall to the hells. Chắc chắn đọa địa ngục. This is what is not. They didn't tell us. Okay. Không nói chứ. Okay. The guy is a lost cause. Rõ ràng cái ông Hương Nghiêm là phu phương cứu chữa rồi. Đã vừa dốt mà còn đọa địa ngục nữa, ai mà cứu được nữa? Hả? Cô Dượng Nga bây giờ cứu sao bây giờ? Cô Dượng Nga ngủ lên ngủ xuống. Sao coi nghe được không? Được không? Nghe vẫn được hả? Cần cái yes. Tội chứ. Đọa địa ngục đó em. Thôi đừng hòng vãng sanh nữa. Đốt mấy lần? Lần hay là một lần hay là hai lần? She asked if you burn the Sranga mantras and the Great Compassion mantras when they offer in the Asians, these fool Asians. They burn all these things in the adornments of the offerings to their ancestors. And I asked her, she asked me, is there any problem? I said, you go to the house, it's no big deal. So I asked her, how many times did you burn? Once or twice? She said, more than twice. Every year. Cả lũ đọa địa ngục hết. She says it's not her fault. She bought someone who did it, and now so she says, you know, I said, then all of you go to the house. So. Okay. Yeah. Nuro. She says, if you didn't know, it's no offense. Không biết vẫn tội như thường. Okay. Yeah. All right. Where are we? So anyway, he burned everything. He's going to go to hell for sure. Plus he's stupid. So he said, what am I going to do with my life? Cuộc đời mình còn gì nữa đâu. Cách hạnh diện nhất là cuốn sách của mình. What I'm proudest of my achievement is that I know all my books. And they're useless. Sách bao nhiêu đó cũng vô ích cho mình thôi. Đốt hết. And he left WeiShan and says, I swear I will never talk to you again. Thề, lập thề, tôi thề sẽ không bao giờ nói chuyện với ông Quy Sơn Thiền sư này nữa hết.
What a mean Chan Master. Ông thiền sư mà ác dễ sợ luôn. He ruined my life. Hai cuộc đời của tôi. Yes. So he wandered. Nó đi. What happened to her? He went to Japan. Đi lang thang qua Nhật. He saw Mount Fuji. Thấy cái núi Fuji. He takes it back to WeiShan Master. Does it look like Mount Fuji? Thì ông đi qua bên Nhật, ông mới thấy cái núi dãy núi Fuji. Ông lập tức text ngài Quy Sơn Thiền sư, có phải cái mặt tôi là giống cái núi Fuji đó không? No. So he went from places, went to Seoul, he went to Korea, okay, qua bên Đà Hàn, okay. And what's in Korea, by the way? He saw kimchi. He took a picture of kimchi. He said, "Does it look like 7 varieties of kimchi?" Cái mặt tôi có giống kimchi là không? So he went everywhere. Đi khắp mọi nơi, lang thang. He went everywhere because he's lost his mind. Điên, nổi điên. He went crazy, practically. Okay, poor Chinese guy. Okay, he went crazy. He said, "My life is meaningless." Cuộc đời tôi không có ý nghĩa gì. I'm nothing. My entire life, I did nothing. I accomplished nothing. Cuộc đời tôi nghĩ tôi thông minh, không làm được cái nên cái tích sự gì hết, bỏ. So he went around. He went to Malaysia. He went to India, passage to India. He went to saw the Yakuzas in Tokyo, and then he went to Vietnam. He went to Laos in the triangle right there, Golden Triangle, and grew opium. He did everything. Đi khắp hết cái thế. Couldn't find the answer. Tìm ra. Couldn't find any inspiration. Không biết. Tìm ra được cái giải đó. See? So if you travel to find inspiration, you will not find it. Deepest level of inspiration, okay, is from within, not from outside. Cái mà cái việc mà tìm cái sự hiểu biết mà từ ngoài tìm ra, cái hiểu biết phải từ trong. So your inspiration comes from inside, not from outside. People are wrong. The Beatles are wrong. Steve Jobs are wrong. They went to ashram and go, okay. Okay, it's wrong. Or the Samsung people. Okay, it's all wrong. It has to come from inside. Okay. And so he went and look, đi khắp hết mọi nơi. He became a real beggar. Được trở thành một người thực sự là khất sĩ luôn. He went everywhere. And endured hunger, endured thirst. His skin becomes so dark. People thought he was from India somewhere. Okay. Thành ra nhìn đói, nhìn khác, da nó ngâm đen thui như là người Ấn Độ vậy, già vậy đó. Okay. And he still couldn't find the answers. One day, ngày kia, he stopped. He went, he saw the tomb of great master Nản Dạng. Thì vừa ngày tới cái mộ của ngài Nam Dương đại sư. Nản Dạng, great master Nản Dạng, who is a national master in the Tang dynasty. Nam Dương là một đời đó là quốc sư của đời Đường đó. And he says, since my entire life I've done nothing important. Nói cuộc đời tôi không có làm gì quan trọng hết. I'm going to stay here and take care of the tomb until I die. Tôi cả đời không làm gì nên tích sự. Tôi ở lại đây. Tôi chỉ trông nom cái mộ của ngài quốc sư này là cho tới khi tôi chết luôn. At least I do something important. Nhất làm cái gì nó có ý nghĩa. Okay? See that? That humility. I've done nothing important. So I'm reduced to a tomb caretaker. Cái điều đó dễ sợ không? Cả đời lúc trước mà hãnh diện, bây giờ chỉ không còn gì. Before he was so proud of himself. Okay? I know everything there is to know. And now he said, I'm reduced to nothing. I'm just a beggar who accomplished nothing. I may as well take care of the tomb. Okay? Bỏ hết tất cả.
bây giờ mình làm cái người giữ mồ thôi là đủ rồi, cái sức mình chỉ chừng nữa thôi. Okay, that's all I'm worthy to do. I'm worth. Okay, so every day he would weed the tomb, mỗi ngày ra lượm cành lượm lá rồi cắt cỏ này nọ. Okay, that's what he did for years, thời gian rất là lâu. And one day, ngày kia, one day, he was mowing the lawn with with the Honda mower. Ngày kia đang đẩy cái xe mà đang cắt cỏ. Okay. And as he was mowing the lawn, cutting the grass and cắt cỏ, and a gravel flew and hit a stalk of bamboo. Okay, the Chinese have bamboos everywhere. Cái đó, cái viên đá nó bị bắn đi, nó đụng tới cái gốc của cái cây tre. And yes, tóc, âm thanh nghe cái tóc. And he became enlightened. Đắc giác ngộ ngay lập tức. So, what did he do? He became enlightened with that sound. Tóc. Instantaneously, he became enlightened. Cái đá nó văng đùng cái thân cây tre một cái nó ổng tóc, đắc giác ngộ. This is very famous Chan story. You become enlightened through tóc. Âm thanh thôi, tóc, giác ngộ. Tóc. Tóc. Open his earphones. Tóc. Cô gì nghe được không? Tóc. Go to the Pure Land. You go to the Pure Land. Đi qua thế giới cực lạc đi. It's hopeless for you. Okay. Tóc, đắc giác ngộ. And he wrote a poem. Khoái quá, biên bài thơ. He says, one strike and all knowledge is forgotten. Một cái âm thanh nó bốc là tất cả những cái tri kiến mất hết, quên hết. One strike, all knowledge is forgotten. The reason that you aren't enlightened is because you treasure your knowledge, you treasure your mind. Lý do mà quý vị không giác ngộ được, tóc, doesn't work for you. Âm thanh nó không làm việc cho quý vị được đó, là tại vì quý vị vẫn chấp trước vào cái tri kiến của mình. Đấy. So it's beautiful. Hay vậy sao? Tóc, all knowledge is forgotten. Tóc một cái là tất cả cái gì kia mình biến mất, quên hết. Dễ sợ không? Does it mean he become stupid? Chắc ngu rồi sao vậy? No. He transcends the barriers of knowledge, of words. Có nghĩa lúc đó cái bức tường của cái tri kiến, của cái ngôn ngữ, của chữ nghĩa đó, ông vượt qua luôn đó. Before he had to depend on them. Lúc trước phải nhờ những cái chữ nghĩa ngôn ngữ. Now he just no more dependency. Không còn dựa vào cái đó, không cần dựa cuốn sách. He didn't have to lean on the iCloud or Azure or or whatever. No more. Okay? No more the mere pretense of practice. Ignore this. No more the mere pretense of practice. Câu thứ nhì là không còn giả bồ tu hành nữa. Vì quên phần này.
Okay. GongAn quên cái phần này. You can forget about this. Okay. For low level people like you should practice. Trình độ cái gì phải tu, đừng có nói tầm bậy. Okay. Don't listen to this. Transform to uphold the ancient path, not sung and idle devices. Find why not traces left. Okay. Everything will become empty. The great purpose lies beyond sound and form. Cái đài mục đích đó, nó vượt qua cái sắc và cái âm thanh. Okay? Every action you realize way beyond all speech, the ultimate principles. Nó vượt qua tất cả những cái ngôn ngữ, và đó là cái đại lý thuyết, đại ý nghĩa. So he wrote this poem, and he remember WeiShan Master. Tôi biên xong mình nhớ cái ông thiền sư mắc dịch đó. He sent it over there. Nhớ ông thiền sư mắc dịch, Quy Sơn thiền sư gửi về thơ qua để cười. This is my original face. Đây là bổn lai面mục của tôi. Quy Sơn thiền sư đọc cái này. Quy Sơn thiền sư đọc khoái, rung đùi. Okay, he's enlightened. Quy Sơn thiền sư nói, cái người này giác ngộ. Okay, but his disciple, ngài Ngưỡng Sơn thiền sư, he says, no way, I'm better than him. Ngưỡng Sơn nói là Ngưỡng Sơn bắt đầu hơi jealous. What's jealous in Vietnamese? Ganh tị. Ai biết chữ ganh tị hay dữ vậy? Ai nói chữ ganh tị vậy? Con nhỏ kia hả? Nhỏ lắc hả? Ganh tị đâu có biết chữ. I don't even know what jealous Vietnamese Vietnamese jealous for Vietnamese. Anyway, so Yang Shan says, no, I can't be. I need to come verify. Ngưỡng Sơn thiền sư nói, không được, con phải tới, con phải check. So he walked to the tomb and look at him and said, did you write this poem? Thì Ngưỡng thiền sư mới lò mò lọt tọt đi qua bên kia, đi bộ qua bên kia. Đời xưa nó có xe ngựa đâu, đi bộ qua bên kia. Anh hỏi là cái bài thơ này ông biên ra hả? And Xiang Diện said, of course I did. Đương nhiên tôi biên rồi. He says, Yang Shan says, but anyone can use words to say these things. Ngưỡng Sơn nói, làm sao tôi tin được? Ai cũng có thể đọc sách rồi biên cái này ra. So he wrote another poem. Cái ông Hương Nhiên mới biên bài thơ khác. He wrote second poem. He says, last year poverty was not real poverty. Năm trước tôi nghèo, thiệt sự không phải nghèo. This year poverty is finally genuine poverty. Năm nay nghèo mới thiệt sự nghèo. In last year poverty, there was still ground where I could plant my hoe. Năm ngoái tôi nghèo, nên tôi còn cái mảnh đất nếu tôi có thể trồng, tôi có thể đào được. This year's poverty, not even the hoe remain. Năm nay cái nghèo tôi ngay cái cày cũng không còn nữa. So everything disappeared. Okay? Năm ngoái chỉ còn cái cày thôi. Last year he had a hoe left to plow the field with. And he sees as poverty. Hồi xưa nghèo là Ấn Độ như vậy luôn. Năm nay nghèo nó Độ không còn cái cày luôn nữa. Everything disappeared. Nó biến mất hết tất cả. Tóc. And Yang Shan listened to that and said, very good, very good. Ngưỡng Sơn thiền sư nghe khoái chí rung đùi. Giỏi. And I certify that my master is right and you. Thì Ngưỡng Sơn thiền sư mới xác nhận hôm nay. Nói là sư phụ tôi đúng. Nói, okay. You really believe that Yang Shan couldn't tell? Thì nghĩ rằng thiệt sự là ông Ngưỡng Sơn thiền sư không thấy được hả? Không biết được hả? I truly believe he just want to go for a drive, that's all. Thầy tin Ngưỡng Sơn thiền sư biết cũng nhận được ngay rồi, không cần hỏi đâu. One look at Yang Shan, his level. One look at Xiang Diện, who could tell Xiang Diện is there. Xiang Diện is not high level. Thì nơi đó là
Cái đó là ngưỡng sư thiền sư mà nhìn Hương Nghiêm đương nhiên nhận được ngay, tại trình độ Hương Nghiêm chưa phải là cao. Nhưng đều chắc là ngưỡng Sơn gì đó, ngưỡng Sơn chắc muốn đi chơi, nhìn vòng chơi vậy thôi, trốn sư phụ đi chơi vậy thôi. Alright, so that's a story behind 不立文字. Cái đó là cái ý nghĩa của câu chuyện, cái câu của bên Thiền tông này là bất lập văn tự như vậy đó. That knowledge that we transmit to you is not dependent upon the words and language. Cái bí mật mà chúng tôi truyền cho cái vị đó, nó không có dựa trên cái ngôn ngữ, cái chữ nghĩa. Okay? That's why it's a real secret. Bởi vì mới thực sự là bí mật. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Thầy thì có làm tổ không mà nữ có người nào làm tổ chưa thầy? Có chứ. Có. Sư cô Có. người nào làm tổ chưa? Có. Tại rồi sau khi mà con giác ngộ rồi, không còn nam không còn nữ nữa. Cái người giác ngộ không còn phân biệt nam nữ nữa. Hết nam hết dương này. Hết âm hết dương này. The question she has, can the patriarchs be female? I say, absolutely. There, in the history of Chan, there are female patriarchs. Why is that? Because once you become enlightened, after you become enlightened, there's no more yin and yang. There's no more male and female. Lúc mà cái vị ông thiền sư thì đâu phải là đàn ông đâu. Họ là không còn âm, không còn dương nữa. The Chan Master is no longer a nạn or nữ. Không còn nam, không còn nữ nữa. Okay? Thiền tông thực sự không phân biệt nam nữ đâu. So that goes to prove to you that in a Chan school is no discrimination between men and women. None whatsoever. Discrimination is only in you. Cái phân biệt do cái óc quý vị chứ không phải óc của mấy ông thiền sư. Yes. I think back then, how come like when you say the Chan school doesn't discriminate like male or female, but how come like I went back to like in China recently, and then the Chan school that Xu Yin was passed on to our master, they only have the Chan for the male, not female. And when I came back to ask my sister, she told me in CBTT they still do that. Like male and female, they cannot be in the same. Yeah. It's because from the surface it appears that they're discriminating in men and women. Về cái phương diện mà trên cái lý thuyết á, bên ngoài cái vị nhìn quý vị thấy có sự phân biệt nam nữ, nhất bên Phật giáo mà như vậy thực sự không có. Actually it's none. I can assure you that discrimination is like a from the surface alone. Nói một cách mà thực tiễn mà nói là có sự phân biệt đó là trên cái bên ngoài thôi. Okay, because if you say that they only selected the male and not the females, để nói chẳng hạn như chọn mấy người Phật tử đệ tử là người nam thôi, không chọn đệ tử nữ. I would propose to you that maybe the female disciples are not good enough. They're not qualified. Just like many more male that are not qualified. Thì sự nói tại sao chọn đệ tử nam không chọn đệ tử nữ thì nói ngược, thầy hỏi ngược lại quý vị. Nhiều khi chọn đệ tử nữ mà nó không đủ sức thì căn cơ thì chọn làm cái gì? Okay. When you're at that level of the patriarchs, they don't care who you are. If you are a worthy Dharma vessel, biệt chọn, cái biệt truyền đó là truyền bất cứ ai. It doesn't say nạn biệt chọn, đâu có nói là mà biệt truyền nam đâu. You notice that? The Chan school, it's right there. It says, it doesn't say special transmitted to the male students only, no female. Okay? Đâu có nói là trong cái thiền tông đâu có nói là biệt truyền cho người nam, đâu có biệt truyền người nữ đâu. Đâu có nói đó, chỉ biệt truyền thôi, special transmission. So it turns out that there's some female Chan students who became enlightened. Trong cái lịch sử người Tàu đó có nhiều cái người thiền sinh bên nữ đó đắc giác ngộ.
and she taught other male students who became enlightened under them. Rồi nhận những cái người thiền sư khác, thiền sinh khác, học từ mấy ông thiền sư mà nổi tiếng mà không đắc giác ngộ, phải tới học với cái bà nữ thiền sư mới đắc giác ngộ. It turns out some of the monks who studied under the famous Chan Master didn't get enlightened, had to go to this female Chan Master before he became enlightened. So you see, it doesn't matter who you are. Thực sự không cần biết nam nữ, không có phân biệt. No distinction. All right? Okay. So discrimination is in your mind, not in a Chan Master. Cái tâm ông thiền sư đó không có phân biệt nữa, thưa quý vị. Cái phân biệt của quý vị đó. All right? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so that's why in a Chan school, it's very anecdote there to tell you that the Chan knowledge is not dependent upon words and languages. Thành ra nói quý vị biết á, là cái câu chuyện kể quý vị biết cái ngày Hương Nghiêm nói chứng minh cho quý vị thấy rằng là cái thiền tông nó không cần cái ngôn ngữ. Okay, why is that? Tại sao như vậy? Okay, because language is a human creation. Cái ngôn ngữ là một cái chuyện của người nhân loại nó tạo ra. It's artificial. Nó chỉ là giả tạo thôi. So how can something be true, something profound, be relying upon something artificial? Làm sao cái sự thật, cái gì mà nó sâu xa có thể dựa trên cái gì nó rất tầm thường được? It's not possible. All right? So that's the first reason. The first reason being that something profound cannot have any dependency on something unprofound. Thầy nói rồi lý do đầu tiên hết là cái gì mà nó sâu xa không thể nào lệ thuộc vào một cái gì mà nó nông cạn được. Okay. And number two, thứ nhất là cái gì? It's a state of number three, that is trữ trừ rẫn xin. Cái phần thứ ba là trực chỉ nhân tâm. Okay. It's about the mind. It's not about the sound or the knowledge. Cái biệt truyền này là không phải về cái âm thanh, về ngôn ngữ, mà về cái tâm của quý vị. Okay. Trữ trừ rẫn xin. Mình trực chỉ cái nhân tâm. Okay. What does it mean? What is the direct pointing directly to the mind? Okay. Chỉ cái gì? What mind? Chỉ cái tâm gì? What is it pointing to? What mind? Trực chỉ cái tâm gì? The true mind, tâm chân thật. The mind of attachment. You point to the icky mind. Trực chỉ cái tâm mà cái tâm nó xấu xa. This is characteristic of Chan. Đây là cái đặc sắc của cái thiền. And the Chan Master didn't say, "Oh, you're so generous." Ông thiền sư nói, "Oh, cái vị rộng lượng dễ sợ. You are so smart. Cái vị thông minh dễ sợ. You are so marvelous. You look so marvelous." Cái vị trông ngon lành quá. Okay. What did the Chan Master say? You're so stupid. Thiền sư nói sao? Nói là sao mình dốt dữ vậy? Why are you so jealous? Tại sao mình ganh tị dữ vậy? Why so greedy? Tại sao tham dữ vậy? Okay. Why won't you listen? Tại sao nói mà không nghe? Okay.
So sometimes they have to beat you because when you phải đánh nó, that's the pointing of the mind right there. Okay? You don't listen, so I have to beat you. Nói nghe phải đánh nó mới chú ý. You pay, they don't. You talk to them, give instruction, they don't pay attention. Listen. Okay? Alright. So you trừ rẫn xin là mình trực chỉ cái nhân tâm, cái tâm mà nó lộn xộn. You point to the mind that is icky. Cái tâm nó the mind is greedy, is angry, that's stupid. Cái tâm nó ngu, nó sân hận. Okay? Nó tham lam. Chỉ cái tâm đó. Why? Because your mother did not. Tại vì mẹ cái vị không chỉ cái vị như vậy. Your teacher did not. Tại vì thầy cái vị không chỉ cái vị như vậy. Your wife didn't tell you. Tại vợ cái vị không chỉ cái vị như vậy. No one else would. Không ai chỉ cái vị như vậy hết đó. That's why the Chan Master has pointed out to you. Tại cái người thiền sư phải chỉ cho cái vị thấy cái đó. You see how repulsive you are. Thấy cái vị thấy gớm dễ sợ. Don't look at me. Look yourself in the mirror. You're repulsive. The Chan Master says, there's nothing pleasant about you, nothing great about you. Thiền sư nó có gì hay hết. Tởm thì mộ. You're disgusting. That's trừ rẫn xin. Cái đó là trực trị nhân tâm. The Chinese are too polite. They don't talk to you like that. This is American Chan. We can be blunt about it. Người Tàu ta lịch sự dễ sợ. Nó nói chuyện không phải nhiều nha. Đọc có giờ ông thiền sư bên Tàu nói là mày tởm dễ sợ, mày gớm dễ sợ, đi ghét ra khuất mắt cho tao coi. WeiShan thiền sư là phải đuổi khéo. You see, WeiShan Master, he had to chase some very, very oblique way. What is your original face, you idiot? He didn't say you idiot. Nhớ WeiShan thiền sư đó có nói sao mày ngu dữ vậy? Đi khuất mắt tao coi. Như vậy đâu có được, người Tàu đâu có nói gì được. Nó nói, vậy chứ cái mặt của ông là sao trước khi mà ông tới gặp nói chuyện với tôi? What's your face? What's your original face? And that's a very polite way of chasing away. Thấy người ta đuổi là sự. Còn in America it doesn't work. Sư Mỹ nó không phải. They sit there and say, okay, let me think about it. Let me eat some more tomorrow. Okay. Nói xứ mày đủ khéo nó không đi. This is a problem in modern days. Where you chase them politely, they pretend they don't understand. Okay, and that's why Lin Chi they have to beat you up. Thành ra bị Lâm Tế phải đánh cho nó giận, nó bỏ nó đi. That's what happened to Lin Chi. He got beaten up and said, "You are such a mean son of a gun. I don't want to learn Chan from you anymore." Ông Lâm Tế bị đánh quá, ông nổi giận, nó trời sư phụ gì mà ác dữ vậy? Ai đời sư phụ mà ác, tôi bỏ tôi đi. Không, ông thầy là thiền sư nó ác được như vậy, người thiếu đạo đức. This master here lacks virtue. But that's a true Chan Master, has no virtues. Người thiền sư không có đạo đức gì hết. There must be the meanest son of a gun like WeiShan Master. Quý vị thấy không? Look. I mean, I just told you a story about how a Chan Master who's supposed to be compassionate destroyed a person's life mercilessly. Thấy cái chuyện ngày WeiShan thiền sư với ngày Hương Nghiêm thiền sư không? WeiShan thiền sư là hại cuộc đời Hương Nghiêm thiền sư luôn, giết nó luôn. The brutality behind it. Think about it. Lin Chi only, you're so stupid. You're so stupid. Get out of here. Okay, yes, Master. Okay. I come back tomorrow. No. WeiShan left him no single piece, no place left on earth for Xiang Yin to stand on as his teaching. Quý vị thấy quy ngưỡng dễ sợ không? Ngài WeiShan thiền sư đó dạy một câu thôi đó khiến cho Hương Nghiêm thiền sư không còn một cái chỗ đứng nào trên cái thế giới này nữa hết. Không còn một chỗ đó luôn. Not a single place he could stand on. Look at the brutality. Thấy nó dã man dễ sợ không? Think about it. It's no place for him to stand on. Không còn chỗ nào mà đứng được nữa hết. Nowhere. He went to Japan, couldn't find it.
Qua Nhật tìm được. He went to the United States. Couldn't find it. Đi ngoài da đỏ cũng kiếm được chỗ đó. He thought he'd be safe. No! He went and bury kimchi. Still not safe. Đi làm kim chi cũng không được thoát được nữa. No way. Không còn chỗ nào hết. Dễ sợ như vậy. Tàn nhẫn. This is extreme cruelty. How could you? Tàn nhẫn dễ sợ. That is trừ trừ rẫn xin. Cái đó là trực trị nhân tâm. You're so stupid. Get out of here. Nó thẳng luôn Hương Nghiêm đó. Mày ngu ngốc quá đi. Ra khỏi khuất mắt ta. Đừng nghĩ mày giỏi. You think you're good at my master by chance? Yeah, he respects you, but I have no respect for you. Trước ông mới ở Bát Trường là ông giỏi, Bát Trường còn phục ông, còn nể ông. Đối với tôi ông chỉ là củ khoai thôi, đi ra khỏi khuất mắt ta. Dã man như vậy. WeiShan is scary, you ask me. Quý vị thấy không? Quý Sơn Thiền Sư thấy kinh khủng, dễ sợ. That's why he's my idol. Please do not be so mean to me. Quý Sơn Thiền Sư đối với thầy phục vì thầy sợ ông trổ tay một cái là mình chết. Okay. Con nghĩ có đời ai mà dám làm con cái chuyện đó với con này. Think about it. Anyone would dare do this to you? Clint Eastwood would take out a 358 Magnum and say, "Go ahead, make my day. Say it." What is what? My what? Finish it, punk! Cái thời này đâu có ai làm dạy như Ngài Quy Sơn Thiền Sư. Thời buổi nó ai mà dạy được như vậy. It's lost. Mất. Trừ trừ rẫn xin. Pointing directly to that mind, that stupid mind of yours. Óc nó ngu như vậy đó. Chỉ cho nó thấy. Nói không nghe. Nói mà cứ cãi. You tell them they argue with you. No, master, but. Nói đâu, mày ngu dữ. Đâu có con đâu ngu vậy đó. I'm not that stupid, master. I object. I'm Vietnamese. Tôi người Việt Nam. Đừng có nói với tôi. You cannot talk to Vietnamese like that. Tát cho mà chết. Đạp cho mà chết. Việt Nam. Tàu cũng đánh chết. Không có như Việt Nam. I don't kill Chinese. Not alone Vietnamese, Caucasian. Yeah, man. I mean, these Chan Masters are they're so incredible. And that's our lineage. Cái dòng mình như vậy thôi. Khiếp không? Sợ không? Sợ không con Ngân? Giờ Ngài Thiên Hóa bây giờ đối với con như vậy chưa? Mấy ông tổ sư quy ngưỡng như vậy đó. The WeiShan patriarchs are like that. They are the most frightening individual. Họ khiếp lắm. I used to be so scared of him. Hồi trước thì sợ ông Thiên Hóa dễ sợ. I was frightened of him. Yeah, I was frightened of him. I said, when I heard the Master, yes. Because I was wondering, because when I listened to the tapes of Master Shenhua, he always sounds so jolly and happy and kind. I was curious. It's for donations. Ông ấy hỏi, this poor Caucasian guy asked me, I heard Master Shenhua sound, he's so kind and compassionate.
Ông này ông nói là tôi từng nghe cái dòng Ngài Tiến Hóa rất là từ bi, đại từ bi. Nói cái đó là để xin cúng dường thôi, xã gia cúng dường. It's called ngoại gia cúng dường. Vietnamese has ngoại gia cúng dường. It means seeking donations. Yes. What can you do? Why is that? Tại sao như vậy? Because right now, the best thing for you is donate. So that's why it says, please donate. Got it? It's not always mean, come on. He's very kind, compassionate to some people because it's good for them. Nói cách khác, Ngài lúc cần từ bi sẽ rất từ bi. Lúc mà cần mà tàn nhẫn sẽ rất là tàn nhẫn. If he needs to be cruel, he'll be the vile and vicious SOB on this earth. He'll be like that. Because it's good for you. Shocking, huh? Shocking, huh? Shocking. Bỏ đi. Trừ rẫn xin, trực chỉ nhân tâm. Point directly at mind. Okay, so he says, you're so stupid, or he says, you're so generous. Because that's what you need to teach them. Be generous for now. And when the time comes, I'll be the meanest son of a bitch to you. Nói cái khác, bây giờ khuyên nó cúng dường đi. Trong tương lai khi nó đủ phước rồi, hành hạ cho nó chết luôn. When you have enough blessings, that's when you see the real Master YongHua. Đủ phước rồi, mới thấy được cái mặt thật của ông Tiêu Hóa. Khớm vậy sao? It's disgusting. Let me tell you. You don't want to be near him. If you have full blessings, I recommend trying Linji. It's easier. Khi mà quý vị có đủ phước rồi đó, thì quý vị nhảy qua cái tông khác, tông lâm tế nó dễ hơn. Mình cũng giác ngộ vậy. We all get enlightened anyway. Isn't that cool, Sean? I mean, you see these secrets about the Chinese. Yeah? We reveal all the Chinese secrets because you think you're Chinese superior? No, we know you mean. Họ toẹt ra hết. Người ta ác dễ sợ lắm. Chinese are the most vicious and cruel people on the earth. We Americans are nice. Người Mỹ mình tử tế. Đúng không? We stay together. We have New Year's Eve party. New Year mình ăn uống với nhau, vui chơi với nhau. We're so happy together. We're true Americans. We're not like the Chinese. Mình đâu giống người Tàu. So what are we going to have for New Year's Eve? We're working on a manual. I remind you a story. When you that comment that poor Jim. Someone Master YongHua used to have a nun. Hồi xưa Ngài Tiến Hóa có một cái người sư cô đó. Sư cô đó. Caucasian nun. I think we should intro so maybe forget the tea. Oh, thank you so much. How do you say it in Tibetan? Thank you so much. No wonder I said something missing. Maybe it's like Chu Ren Xin. How can you be so forgetful? Damn. So anyway, I remember at one time Master YongHua has a Caucasian disciple. Hồi đó thầy nhớ đó có thầy kể Ngài Tiến Hóa có một cái người sư cô người Da Trắng. And
And Master Shua used to yell at all the other Caucasian nuns. Hồi trước Ngài Thiện Hóa chuyên môn mắng mấy cái sư cô kia hận trữ, hiền trì nó bị hóa quýnh hoài. Hận trữ used to be slapped by Master Thiện Hóa, okay, verbally. Okay. Thiện Hóa trữ quýnh hận trì dễ sợ lắm, đại đọa hận trì dễ sợ. And the other nuns as well, Chinese and so forth. But for this particular Caucasian nun, he's never had a harsh words to her. Mắng ai mắng mà không mắng cái sư cô người da trắng này. Nhất định không mắng. Never. Lúc nào cũng dịu dàng. He's always so kind. Eat some more. You warm enough, con mặc có đủ áo ấm không con? You look a bit thin, eat some more. Con hơi ốm thì ăn thêm đi con. You know. Here's my scarf, wear it. Đây cái khăn của thầy này con mang này thôi, cái cảm đó con. He's the sweetest man. Trời, tình dễ thương dễ sợ. You know? And later, what happened? She returned to lay life. Hoàn tục. In spite of the fact Master was totally supportive and kind and compassionate to her. Whatever you want, honey, I will support you. Con muốn gì thầy cho đấy. You want a car? Take his. Okay. Okay. Con muốn xe hả? Lái xe của Nancy kìa. Okay. Okay. Very generous man. Okay. And amazingly, she decided to return to lay life. Bỏ cuộc. Cô sư cô bỏ cuộc. Về hoàn tục lại. What for? Để làm gì? She says, I wanted to have a child. Một hoàn tục tại sao? Tại tôi muốn đẻ đứa con. She didn't know how much work is involved in raising a kid. That poor, stupid nun. You asked me. Bỏ về để làm gì? Lý do duy nhất là muốn đẻ đứa con thôi. She just wants to have a baby. Would you recommend it, Lan? Jenny, would you recommend having a baby, a daughter? Would you? No, right? No! Right? Để đẻ đứa con. And so they asked Master Shenhua. So his disciples said, Master, why so unfair to us? Mà người ta hỏi Ngài Thiện Hóa tại sao thầy có bất công đối với con bị thầy mắng như you yell at me, and you make me work, and you scold me all the time, and yet you favor her. Clearly, she's your favorite. Mưa cãi hoài kia là nuông chiều cô kia. Tại sao vậy? Master Shenhua said, she didn't have much time. Nó đâu có thì nhiều như con đâu. You don't have much time as you do. That's all she can do. That's all she's got. Chừng như thôi. Meaning if he were to yell at her, she would have left already. Hồi đó mà ông mắng một cái là cô cứ bỏ đi. And so basically he allowed her to stay on to plant more blessings. Thầy cho phép cô sống lâu hơn tí, kéo dài thêm vài ngày này để mà vài tuần, vài tháng, vài năm nữa để người ta trồng cái phước, so that she had a chance to plant her blessings. Để có cơ hội trồng phước with the triple jewel, with Mama Yana, để trồng phước với Đại Thừa. Ở ngoài đâu có trồng được, you cannot do the same thing outside. Okay? Is that clear? So now that's why. Okay? That's why. Sometimes kind compassion, sometimes it's phony like hell. Thành ra ông Thiện Hóa nhiều mặt dễ sợ lắm. Đủ mặt hết đó. Okay. He's phony. Don't believe it when he's kind to you. Đừng có tin, ông mà tự bi đừng có tin. Forget it. It's a matter of time. Khi mà cái vị đủ phước, ông đài đọa cho mà chết luôn á. When you have enough blessings, he'll put you through the grinders, and you see what his real face is like. What's his real face when you have blessings? That should be your GongAn. Này một cái công án mới của mình đó. Là cái mặt của Ngài Thiện Hóa, thực sự Ngài Thiện Hóa khi mà cái vị có đủ phước là ra sao?
What is Master YongHua's true original face when you have enough blessings? Okay? It will be Blue Mountain Temple's first original GongAn. Quy Sơn tự mình sẽ bắt đầu tu công án đó. Phản cô Quảng Ngân, cái mặt ông Thiều Hoa thiệt sự nó ra sao? Khi mà quý vị có đủ phước, cái mặt ông ra sao có biết không? Questions, ai thắc mắc gì khác không? So you have three. You have不立文字, không lập bất lập văn tự. Not establishing special language, special words, special terminology. Trừ rẫn xin, directly pointing to people's ickiness. Chỉ thẳng vào cái tâm mà gớm của quý vị. You disgusting mind. Okay? And that's how you can see your Buddha nature and become a Buddha. Nhờ vậy mà quý vị kiến tánh thành Phật. Because when you see, realize how icky you really are. Một khi mà quý vị thấy quý vị gớm tởm như vậy, you say, I don't want anything to do with it. Mình sáng, right? You see your true ugliness. Thấy mình gớm á, cái gì đâu mà giữ đó. What's so great about me? And that's how you see your Buddha nature. Vì vậy quý vị mới thấy được cái Phật tính quý vị. If you like anything of yourself, you're not there yet. Quý vị vẫn còn thấy gì hay, mình hay chỗ nào đó, quý vị chưa được tới chỗ. So that's why they said they're the great monks and nuns over there, the other side of the tracks. So Goyin said she's going to get ready now with her armor and knives and Uzi and so on. You see? So you see, if people think that they are great monks and nuns, don't have enough blessings yet. You are so high. I know. You feel so high. And if you're not high, I go away for a long time. Donations. Tại vì thầy quý vị thấy không? Mấy cái học trò ông mà nghĩ là họ giỏi đó. Thầy chưa đủ phước đó. Đủ phước là nó đánh cho mà chết luôn, đừng tưởng giỏi. Hiểu không? Giỏi tại nó chưa đủ phước nó tha. Kệ thôi, chịu khó làm việc đi con. Tiếp tục làm việc đi con, chừng nào đủ phước ta dạy cho. Okay? Yeah, you cute, we know. Yeah. We all know that. And one day you show you how icky you really are. Isn't it cool? That is our rich tradition of WeiShan Chan in the United States. Cái truyền thống của Vi Ngưỡng mà nó phong phú như vậy nữa thưa quý vị, ở xứ Mỹ này. It's here. Xứ Mỹ này. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? It's a beautiful tradition. Quý vị thấy nó phong phú dễ sợ. It's such a, you know, like this is why when I when I travel, you know, I'm not
that interested in the the sceneries and stuff. Bởi vì thầy mỗi lần đi đâu thầy đâu có ham nhìn danh lam thắng cảnh làm gì. I was more interested in people's mind. Where are the patriarchs? Where are the interesting people you can meet and talk to? Thầy đi chơi thầy muốn gặp nói chuyện người ta như vậy đó. Nó thú vị hơn. Thấy cái tâm người ta. You see people's mind. Okay. Some are compassionate, some are racist and so forth. Cái tâm người từ bi, người đó kỳ thị đó. It's more interesting. Okay? But in deference to my late master, để đối với cái lòng tri ân của thầy đối với ngài Tiến Hóa đó. Okay. I saw so many faces. Thầy biết bao nhiêu cái mặt ông trở mặt khiếp lắm. And he can turn his face just like that. I can't imagine how can someone be like that. I prefer to be kind and compassionate. Thầy không thể tưởng tượng người ta có thể ác được như vậy. Tâm thầy chỉ muốn chọn làm từ bi thôi. I prefer to be kind and compassionate. Okay. All right, that's it for tonight. Tối nay hết. Thank you.